Càng lên ở cái vị trí cao thì tỷ lệ về kiến thức quản trị, kinh nghiệm quản trị nó cần phải nhiều hơn chuyên môn. Nhưng trước hết chúng ta phải có cái chuyên môn cái đã. Lãnh đạo là phải biết kiểm tra, giám sát và đồng hành, và như là một cái mentor, tức là nhà tư vấn, cố vấn cho cái đội ngũ của mình. Đặc biệt là cái văn hóa của Thaco vậy, có những cái phong trào mà chúng ta đã thực hiện từ nhiều năm nay rồi, và tiếp tục phát triển trong cái bối cảnh mới để cho các thế hệ thể kết nối với nhau. Trong quá trình điều hành doanh nghiệp thì chắc hẳn là ông đã có nhiều cái trải nghiệm khi làm việc với các cái thế hệ khác nhau. Mỗi thế hệ thì đều có những cái điểm mạnh riêng, cũng như là tồn tại những khác biệt trong cách tiếp cận và tư duy. Vậy thì dưới góc nhìn quản trị của ông thì việc chuyển giao kiến thức và kỹ năng giữa các cái thế hệ nó đóng vai trò như thế nào đối với sự phát triển bền vững của một tổ chức ạ? Thì càng ngày chúng ta càng thấy là cái kiến thức về chuyên môn á, thì rất là cần thiết đối với các bạn trẻ. Nhưng mà nếu mà bạn trẻ mà chỉ có chuyên môn không á, thì chưa đủ, thì cái kiến thức về quản trị nó lại rất là quan trọng. Càng lên ở cái vị trí cao thì cái tỷ lệ về kiến thức quản trị, kinh nghiệm quản trị nó cần phải nhiều hơn chuyên môn. Nhưng trước hết chúng ta phải có cái chuyên môn cái đã. Như vậy thì cái quan trọng của cái sự phát triển đó chính là làm sao để truyền đạt được cho các bạn hiểu, và phải có ý thức quản trị chính bản thân mình, lãnh đạo chính bản thân mình, rồi sau đó mới lãnh đạo những người khác được. Làm sao cứ đặt ra câu hỏi tại sao là như thế này, tại sao như thế kia, để đi đạt đến cái mục tiêu, rồi biết cái cách thức để đạt được nó bằng cái phương pháp nào, rồi bằng cái công cụ nào, bằng cái công nghệ nào. Và bây giờ là công nghệ số không thể tách rời. Như vậy thì chúng ta phải truyền đạt làm sao cho các bạn trẻ ngày càng ý thức được cái việc mà chúng ta phải nắm bắt được cái quản trị á, thì là tối quan trọng. Và trên hết nữa là phải có cái tư duy và tầm nhìn. Nếu mà lên cao nữa, để làm chi? Để chúng ta xác định được cái chiến lược, tức là cái mục tiêu và con đường đạt đến đó. Nếu mà không xác định được mục tiêu và con đường đạt đến đó thì bạn có thể làm cái gì đi nữa thì cũng không có cái ý nghĩa. Ông có thể chia sẻ thêm về những cái giải pháp mà Thaco đã áp dụng để kết nối các thế hệ, đặc biệt là giúp thế hệ trẻ học hỏi một cách chủ động và thực chất từ những người thế hệ đi trước ạ? Thaco chúng ta thì cũng đã áp dụng cái công thức này của thế giới thôi. Plan là lập kế hoạch, Do là thực hiện, Check là kiểm tra, giám sát, và S tức là một cái hành động kế tiếp để mà hoàn chỉnh lại kế hoạch. Thế thì phải làm, phải có kế hoạch, rồi thực hiện nó, rồi kiểm tra và tuân thủ nó, để đặt ra cái thời hạn để chúng ta hoàn thành kế hoạch, rồi quyết tâm. Lãnh đạo phải gần gũi để làm sao cho anh em có thể nói lên được những thuận lợi và khó khăn khi mình thực hiện một cái dự án hay là một công việc nào đó. Và lãnh đạo như chủ tịch mình nói là phải biết bộc lót. Tại vì khi mình đưa ra kế hoạch mình cũng không hiểu hết chuyện gì xảy ra, nhưng mình đưa ra vừa có mục tiêu nhưng mà trong đó thể hiện được quyết tâm ý chí của mình. Nhưng thật ra là có những yếu tố khách quan bên ngoài mình chưa lường hết được. Thế thì làm như thế nào là phải có một sự nhanh nhạy, linh hoạt và điều chỉnh cái việc thực hiện kế hoạch đó. Thì tóm lại là phải có cái phương pháp, rồi phải có quyết tâm, và lãnh đạo là phải biết kiểm tra, giám sát và đồng hành, và như là một cái mentor, tức là nhà tư vấn, cố vấn cho cái đội ngũ của mình. Vâng, khi nói đến cái thế hệ kế thừa thì những người đang dần đảm nhiệm vai trò lãnh đạo thì không chỉ kinh nghiệm mà tinh thần học hỏi và thái độ tiếp nhận cũng rất là quan trọng. Nếu mà có thể gửi một cái lời nhắn đến các cái nhân sự mới, thế hệ mà đang từng bước đảm nhận những cái vị trí quan trọng của tập đoàn trong tương lai, thì ông mong muốn là họ sẽ giữ được điều gì trong cái tâm thế của mình? Thứ nhất là phải xác định cái mục tiêu. Ai mà xác định được mục tiêu một cách rõ ràng là đạt được thắng lợi 50%. Thì sau đó là đưa ra cái kế hoạch để hành động, cái action plan để chúng ta có thể thực hiện đó. Phải có cái tâm thế đúng và thái độ tích cực đó, thì mình sẽ biến khó thành dễ và biến cái không thể thành có thể. Đó là một sự thật để cho chúng ta có nhiều cái nguồn cảm hứng, nhiều năng lượng, và phải thực sự đam mê công việc. Ai mà đam mê cái công việc, yêu được cái nghề của mình thì người đó sẽ có nhiều năng lượng để thực hiện. Còn làm cái nghề nghiệp mà công việc mà mình không yêu nó, rồi như vậy là nghề nó cũng không yêu lại mình, thì mình sẽ không bao giờ mà hoàn thành được.
mà mình làm cái việc đó không phải là 1-2 năm mà có thể nhiều năm. Do đó thực sự phải yêu công việc. Tuy nhiên là mình phải biết cân bằng trong giữa cái sự nghiệp, cái công việc với cuộc sống của mình. Trong một cái tổ chức thì làm việc, người ta nói là làm ra làm, chơi ra chơi. Ở những cái nước tư bản phát triển như vậy, chúng ta thấy họ làm rất là năng suất và họ chơi cũng rất là dữ. Họ tạo ra những cái sân chơi, tạo ra những cái nhóm chơi rồi để làm sao cho nó có thể giao lưu với nhau, các thế hệ có thể giao lưu với nhau ở chỗ chơi đó, chứ còn chỗ làm thì rất là khó giao lưu, đúng không? Thành ra chúng ta phải tạo ra, đặc biệt là cái văn hóa của Thaco vậy, có những cái phong trào chúng ta đã thực hiện từ nhiều năm nay rồi và tiếp tục phát triển trong cái bối cảnh mới để cho các thế hệ có thể kết nối với nhau.